在药族宗族碑上留名，使所有药炉碑变成了药尘的执念。我则是切磋技艺的巅峰殿堂，更面对最后一关的挑战。 Lúc này, rốt cuộc, Tiêu Viêm cũng luyện chế thành công cửu phẩm huyền đan. Chưa dừng lại, ngoài một viên đan dược thành phẩm, Tiêu Viêm còn luyện dược thêm 2 viên sơ đan đầy ắp năng lượng bổ sung cho hắn. Chuyện này có thể nói là hiếm thấy vô cùng. Còn trên trời cao, mây đen bay loạn xạ, tầng tầng hắc vân giống hệt như một con cự mãng đang điên cuồng gầm rú, thể hiện sự hung hãn của thiên uy vô thượng. Có không ít người kinh hãi trốn đi, nhưng sợ luồng hắc lôi kia sẽ đánh vào đỉnh đầu của mình bất cứ lúc nào vậy. Khi lôi vân vẫn đang cuồn cuộn kéo tới, thì hỏa đỉnh khổng lồ chừng trăm trượng trên mặt đất đột nhiên run lên bần bật. Một cột sáng khổng lồ phóng mạnh lên trời cao, dường như trong đó có một cái phôi thai đang lơ lửng ở bên trong. Cột sáng khổng lồ phóng lên như muốn đâm thủng tầng tầng lôi vân, càng khiến cho mây đen vần vũ liên hồi. Vô số đạo hắc sắc lôi đỉnh giống như những con hắc xà đen tuyền quấn quanh quang trụ, sau đó chúng bổ mạnh vào quang đoàn thai noãn ở bên dưới. Dưới trận mưu oanh kích kinh thiên động địa ấy, cả tòa Sược Sơn cũng phải run chuyển liên hồi, vô số tiếng nổ đinh tai nhức óc vang lên không ngớt. Tiêu Viêm nhìn quang đoàn thai noãn đang chịu cơn cuồng lôi oanh tạc mà vẻ mặt lo lắng vô cùng. Phía xa chính là một viên cửu phẩm huyền đan, chỉ cần trải qua lôi kiếp lần này thì nó mới có thể phá kén mà ra, dù có ngoại lực tương trợ cũng vô ích. Tiêu Viêm chăm chú quan sát, phôi thai dưới cơn mưa lôi điện mà vẫn không rách vỡ, ngược lại, hắc lôi không ngừng được hấp thu vào trong quang đoàn sáng rực ấy. Trận mưa oanh kích kéo dài chừng mười mấy phút đồng hồ đã dần dần có xu thế yếu đi. Ngay khi lôi kích đã dần yếu bớt, một tiếng răng rắc khe khẽ vang lên, truyền ra từ bên trong phôi thai. Mọi người ai nấy đều máy động, trong lòng, ánh mắt nhìn đăm đăm vào thai noãn, chỉ thấy trên mặt thai noãn dần hiện lên một rãnh nhỏ, rồi sau đó lan ra khắp bề mặt. Bất chợt, một tia sáng sắc nhọn lóe lên từ khe nứt trên vỏ trứng. Ngay khi khe nứt đã lan ra toàn bộ phôi thai, một đạo hắc lôi từ trên bầu trời chợt bổ xuống một đòn cực mạnh, khiến cho toàn bộ khe nứt trên phôi thai vỡ vụn. Sau đó, vỏ thai noãn rốt cuộc đã nổ tung, một luồng ánh sáng thoáng hiện trên bầu trời, bay vút ra khỏi Dược Sơn như một tia chớp. Thân ảnh này di chuyển đến đâu, hương thơm liền lan tới đó. Thấy vậy, một vài người hô lớn nói: "Cửu phẩm huyền đan, hắn muốn chạy trốn kìa!" Thanh âm họ vừa dứt, chỉ thấy hai cánh sau lưng Tiêu Viêm đã dang rộng, trong nháy mắt đã xuất hiện ở trước mặt vệt sáng. Sau đó, một bàn tay Hoàng Tuyên Trưởng khổng lồ chụp tới. Rất nhanh, chỉ một chưởng đã đánh tan hào quang của nó. Khi hào quang biến mất, một bóng hình nhỏ nhắn xinh đẹp vô cùng hiện ra trước mắt mọi người. Tiêu Viêm kinh ngạc nhìn người ngọc ở trước mặt, cười nhẹ thốt: "Vừa mới xuất thế đã biết dùng phương pháp này để mê hoặc người ta, cửu phẩm huyền đan đúng là danh bất hư truyền." Nghe được những lời này của Tiêu Viêm, nữ tử mang khí chất điềm đạm kia nhất thời kinh hoàng, nhanh chóng xoay người chạy trốn. Tiêu Viêm liền bước tới một bước, đã xuất hiện ở trước mặt của nàng ta. Hắn nhanh chóng điểm sang một chỉ trên trán của nàng, một đạo linh hồn ấn ký liền hiện ra. Theo đạo ấn ký này xuất hiện, thân thể mềm mại của nàng ta chợt run rẩy, rồi nhanh chóng hóa thành một dược hoàn to như long nhãn, đủ loại hương thơm lượn lờ quanh viên đan dược. Tiêu Viêm lấy ra một cái bình ngọc từ tạp giới, thiết lập vài tầng linh hồn cấm chế trên nó, rồi cẩn thận bỏ viên cửu phẩm huyền đan vào trong. Xong xuôi, Tiêu Viêm đã mang viên đan dược thu nạp vào giới. Sau đó, bàn tay vung lên, hắn liền triệu hồi Bắc Vương đang giao chiến với Hồn Hư Tử, lui về phía sau, Huyền Phù đứng bên cạnh mình. Thu hồi Bắc Vương, Tiêu Viêm hướng về phía ba người Hồn Hư Tử, Thần Nông lão nhân và Vạn Hỏa trưởng lão chấp quyền nói: "Ha ha, đa tạ tương trợ." Nghe vậy, Thần Nông lão nhân và Vạn Hỏa trưởng lão cười nhẹ, trong khi Hồn Hư Tử thì uất hận vô cùng. Thần Nông lão nhân đến đây liền thu tay nói: "Đúng là thiên hạ luôn xuất hiện nhân tài, Tiêu Viêm đạo hữu ở tạo nghệ luyện dược quả nhiên là làm cho người khác kinh sợ. Xem ra toàn cõi luyện dược giới chỉ sợ không có người nào có thể sánh ngang với ngươi được. Danh hiệu đệ nhất luyện dược sư, ngoài ngươi ra thì chắc chắn không ai xứng đáng hơn rồi." Dứt lời, lão Lích nhìn sang Dược lão đầy hâm mộ nói: "Lão Dược Trần đã dạy dỗ được một tên đệ tử xuất chúng, nếu sớm biết như thế, năm đó ta quyết không cho tên Dược Vạn Quy kia dính vào rồi." Lời nói này khiến các trưởng lão dược tộc dùng sắc mặt cực kỳ phức tạp nhìn nhau, hoàn toàn cúi đầu gạt bỏ ngạo khí. Giải quyết xong đại điển, Tiêu Viêm đưa mắt nhìn Dược lão, rồi lập tức chuyển hướng sang vị trí tộc trưởng dược tộc nói: "Thưa Dược Đan tộc trưởng, hôm nay Tiêu Viêm muốn nhờ ngài một chuyện." "Lão phu biết ngươi muốn xin điều gì rồi." Dứt lời, Dược Đan nhẹ thở dài, sắc mặt phức tạp nhìn về phía Dược lão nói: "Dược Trần, từ chuyện hôm nay, xem ra có lẽ ngươi là một nhân tài kiệt xuất trong dược tộc, chuyện xưa cũ tùy ngươi vậy." "Đa tạ tộc trưởng." Dứt lời, bàn tay Dược lão khẽ run rẩy, nội tâm kích động tột cùng khi tâm nguyện khắc tên cha mẹ lên bia dòng tộc suốt cả cuộc đời lưu lạc, suốt cuộc đã hoàn thành nhờ vào vinh quang của người đệ tử. Giữa lúc bầu không khí đang lắng xuống, Hồn Hư Tử đang đứng trên bầu trời, đột nhiên mở miệng cười, quỷ dị nói: "Ha ha, Dược Đan tộc trưởng, ta cũng có chuyện muốn nhờ đây." "Người nói ta nghe xem." "Ta muốn mượn tạm đá xá của đế ngọc của dược tộc." Nghe được lời này, Tiêu Viêm cũng nhíu mày, nhìn Hồn Hư Tử. Nụ cười quỷ dị trên gương mặt của kẻ này làm Tiêu Viêm thoáng có chút bất an, lẩm bẩm: sự tình có chút không đúng. Nghĩ đến đây, Tiêu Viêm thân hình liền di chuyển đến bên cạnh Dược lão, sắc mặt ngưng trọng, thấp giọng nói: "Lão sư, hãy cẩn thận."
Nghe vậy, Dược lão khẽ gật đầu, đôi mắt già nua cũng tràn ngập vẻ cảnh giác trước sự quỷ dị của kẻ thù. Trên hàng ghế chủ vị, tộc trưởng Dược Đan đã nổi lên sát ý. Lão nhìn thẳng vào Hồn Hư Tử hỏi: "Hồn Hư Tử, ngươi có biết là mình đang nói gì không?" Hồn Hư Tử cười giải đáp: "Dược Đan tộc trưởng, đa xá của Đế Ngọc chính là vật mang điểm xấu, để ở dược tộc chỉ mang tới tai họa mà thôi. Sau nó cho ta thì sẽ đổi được sự bình an, như thế có phải là tốt hơn không?" "Hồn Hư Tử, ngươi cũng quá ngông cuồng rồi. Hiện tại bắt giam ngươi trước, rồi để cho tộc trưởng hồn tộc đến nhận người." Dứt lời, Phạn Hỏa trưởng lão không thể kìm nén thêm được nữa. Lão gầm lên một tiếng dữ dội, đấu khí phô thiên cái địa bùng nổ, thân hình sát khí đằng đằng chợt lóe đã xuất hiện ngay trên đỉnh đầu Hồn Hư Tử. Tiếp theo, Cửu U Phong Viêm ngưng tụ thành một cự trưởng khổng lồ, mang theo kình phong xé rách không gian hung hăng đập thẳng xuống. Đối mặt với đòn sấm sét của cường giả lục tinh đấu thánh, Hồn Hư Tử chỉ ngẩng đầu nhìn về chân trời xa xăm, nụ cười quỷ dị lẩm bẩm nói: "Cũng đến lúc rồi." Dứt lời, ngay lập tức, từ sâu trong đồng tử, một ngọn hắc viêm bộc phát ra như nộ long cuộn sóng, khí tức trên người tăng vọt. Tiếp theo, hắn chỉ đơn giản vung tay xuất ra một chưởng nghênh tiếp. Khoảnh khắc phong viêm cự trưởng của Vạn Hỏa trưởng lão vừa chạm vào chưởng lực của Hồn Hư Tử, liền bị ngọn hắc viêm kia nuốt chửng hoàn toàn. Trái lại, Vạn Hỏa trưởng lão miệng thì phun ra một ngụm huyết sắc, thân hình bay ngược ra sau, rồi rơi ầm xuống mặt quảng trường. Giữa bầu trời, Hồn Hư Tử thanh âm lãnh đạm vang vọng quát: "Chơi đùa với các ngươi lâu như vậy, coi như là thu một chút lời đi." Dứt lời, khí tức khủng bố cuộn trào từ cơ thể hắn, khiến toàn trường ngây dại vì kinh sợ. Thất tinh đấu thánh, thực lực của y đã hoàn toàn vượt xa Vạn Hỏa trưởng lão. Thấy vậy, Dược lão lẩm bẩm, không ngờ kẻ kia còn ẩn giấu thực lực, chẳng lẽ hắn thật sự có thể đoạt lấy cổ ngọc của dược tộc hay sao? Dứt lời phía xa, tộc trưởng Dược Đan chậm rãi đứng dậy, nhìn chăm chăm Hồn Hư Tử, điềm nhiên hạ lệnh cho thuộc hạ quát: "Gửi thư tín, thông chỉ cho Viêm tộc và Lôi tộc, nói là chúng ta đã tìm được bàn tay gây ra tội ác, đứng phía sau việc mất tích của Linh tộc và Thạch tộc rồi." Câu nói của lão như một tiếng sét đánh ngang tai, khiến Tiêu Viêm và toàn bộ những người có mặt chấn động mạnh. Thủ phạm diệt tộc quả nhiên là hồn tộc. Cùng lúc ấy, một vị trưởng lão dược tộc run rẩy tay chân vì kinh hãi, nhưng vẫn nhanh chóng xé mở một quyển trục không gian để truyền tin. Thế nhưng vừa đi ra, nó đã liền bị một lực lượng vô hình quấy nhiễu dữ dội, dao động kịch liệt rồi tiêu tán thành hư không. Nhận thấy thông tin bị chặn đứng, các trưởng lão vội vã phát ra sóng âm cảnh báo. Tiếng còi báo động vang vọng khắp các ngọn núi, hàng loạt chiến sĩ dược tộc đông như châu chấu rầm rập phá không bay đến bảo vệ tộc địa. Đến đây, một vị trưởng lão dược tộc lớn tiếng quát hỏi: "Hồn Hư Tử, người đã giở cho gì?" "Không làm gì cả, chỉ phong tỏa hết không gian của dược tộc mà thôi." Lời nói vừa dứt, toàn bộ quảng trường lập tức hỗn loạn. Các cường giả Trung Châu lấy ra không gian quyển trục xé rách để rời khỏi, nhưng không được. Thấy vậy, Tiêu Viêm hoảng hốt nói: "Xảy ra chuyện lớn rồi." Còn phía xa, Dược Đan dùng ngón tay nhấn nắp một chiếc nhẫn để truyền dao động khẩn cấp cho tộc trưởng Viêm tộc và Lôi tộc, nhưng không được. Dù vậy, lão vẫn bình tĩnh quát: "Hồn Hư Tử, dược tộc chúng ta đã cùng Viêm tộc, Lôi tộc thành lập thông đạo không gian với nhau. Nếu như bọn họ phát hiện thông đạo biến mất, thì đương nhiên sẽ biết dược tộc bọn ta có biến. Đến lúc đó tin tức truyền ra, cổ tộc nhất định sẽ không bàng quan đứng nhìn. Tứ tộc bọn ta liên thủ thì hồn tộc các ngươi nhất định sẽ bị diệt. Hồn tộc chúng ta có thể khiến cổ tộc không hề phát hiện ra điều gì khi xử lý linh tộc và thạch tộc, thì đương nhiên cũng có thể làm cho dược tộc các ngươi lặng lẽ bốc hơi khỏi thế giới này. Chỉ bằng ngươi sao?" Dứt lời, thân hình Dược Đan chậm rãi bay lên không trung, bộc phát toàn bộ uy áp khủng bố của một cường giả thất tinh đấu thánh, áp đảo hoàn toàn khí thế của Hồn Hư Tử. Chứng kiến trận đại chiến sinh tử sắp sửa bùng nổ, phần lớn tông chủ và trưởng môn các tông phái Trung Châu sợ hãi đến mất mật, lập tức bọn họ đồng thanh quát: "Hồn Hư Tử tiền bối, đây là ân oán giữa hồn tộc các ngươi với dược tộc, không có quan hệ gì tới chúng ta, mong rằng ngài giơ cao đánh khẽ để chúng ta rời đi, sau này chúng ta nhất định sẽ đáp tạ đại ân của tiền bối." Hồn Hư Tử ôn hòa mỉm cười đáp: "Ha ha, đương nhiên rồi, không phải là tộc nhân của dược tộc thì cứ rời đi thôi, ta cũng không ngăn trở." Nghe vậy, các nhân sĩ mừng rỡ, lập tức quay người liều mạng tháo chạy về phía lối ra vào của dược giới. Tiêu Viêm khẽ nhíu mày nhìn theo bóng lưng họ, hắn quá hiểu sự tàn nhẫn tột cùng của hồn tộc nên tuyệt đối không tin có chuyện thả người dễ dàng như vậy. Quả nhiên, những người vừa chạy đi chưa được bao xa thì từ phía chân trời bỗng lóe lên vô số đạo hắc mang nhanh như chớp. Những tiếng kêu thảm thiết thê lương lập tức vang vọng khắp không gian. Ngay sau đó, một màn xương hắc viêm vô tận từ trong hư vô tràn ra dữ dội, khiến thiên địa trong nháy mắt trở nên tối tăm, mịt mù như ngày tận thế. Nhìn thấy cảnh tượng đó, Tiêu Viêm con ngươi co rút lại đầy kinh hoàng nói: "Đây là hư vô thôn viêm chân chính." Dứt lời, bên trong cơ thể hắn, Tiểu Y cũng bừng mở hai mắt, với khuôn mặt nhỏ nhắn vô cùng ngưng trọng khi cảm nhận được nguy hiểm tới gần. Giữa bầu trời bị nhuốm đen bởi ngọn hắc viêm ngập trời, Hồn Hư Tử lơ lửng ngạo nghễ, hắn chậm rãi mở rộng hai tay, cúi đầu nhìn xuống vị tộc trưởng dược tộc, nở một nụ cười quỷ dị tột cùng, rồi dõng dạc quát: "Dược Đan, ta rất vinh hạnh tuyên bố với ngươi, dược tộc sẽ bị xóa sổ." Dứt lời, hắc viêm cuồn cuộn treo khuất bầu trời, khiến dược giới chìm vào bóng tối mịt mù, kéo theo một dị tượng kinh hoàng. Cùng lúc đó, tất cả mọi người đột nhiên cảm thấy đấu khí trong cơ thể đang dần dần xói mòn như bị cắn nuốt không ngừng. Chứng kiến kết cục bi thảm của những người tháo chạy lúc trước, ai nấy đều kinh hãi nhận ra hồn tộc quyết định không lưu lại người sống.
Nhìn thấy tình thế hiểm nghèo, Tiêu Viêm lập tức đặt tay lên vai Dược lão, thúc giục Tịnh Liên yêu hỏa tạo thành một cái lồng lửa bao bọc lấy hai người. Thấy cảnh tượng trước mắt, Dược lão ngưng trọng thốt lên nói: "Không gian bị phong ấn rồi, xem ra hồn tộc không muốn lưu lại một ai." Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng nhíu, anh ấy nhận ra việc hồn tộc im lặng bất thường sau khi thạch tộc biến mất, cũng như việc thờ ơ không phải cường giả cứu viện hồn địa trước đây, hoàn toàn là vì bọn chúng bận tập trung đại quân để ra tay với Dược tộc. Trước câu hỏi đầy lo lắng của Dược lão về bước đi tiếp theo, Tiêu Viêm thấp giọng bàn tính phương án thực tế nói: "Lão sư, trước hết chỉ có thể yên lặng theo dõi kỳ biến. Nếu hồn tộc thật sự muốn ra tay thì Dược tộc chắc chắn sẽ phản kháng, đến lúc đó chúng ta liền nhân cơ hội đó mà tìm đường thoát thân." Nói rồi, hai thầy trò yên lặng, quyết định tự bảo toàn mạng sống, chứ không có ý định vĩ đại là giải cứu bộ tộc xa lạ này. Giữa không trung, tộc trưởng Dược Đan cảm nhận được nguy cơ tồn vong sát sườn, liền dữ tợn gầm lên, hạ lệnh quát. Tất cả tộc nhân của Dược tộc nghe lệnh, khởi động Hóa Thiên Dược trận. Mệnh lệnh vừa ban ra, toàn bộ các trưởng lão Dược tộc đồng loạt đánh ra những luồng ánh sáng bắn thẳng vào các dãy núi. Sơn mạch vạn trượng rung chuyển kịch liệt, từng cột sáng khổng lồ phá sơn bạt đất lao lên, đan dệt thành một trận pháp cự đại trên bầu trời. Hơn nửa số dược liệu quý hiếm khắp dược giới lập tức héo rũ, rút cạn năng lượng vào đại trận. Cùng lúc đó, vạn tộc nhân Dược tộc đồng loạt dâng hiến cột sáng đấu khí phô thiên cái địa, phóng vào trận nhãn. Đại trận bộc phát hào quang mãnh liệt, đánh thức một cỗ uy áp khủng bố ngang ngửa cường giả bát tinh đấu thánh. Dược lão phức tạp nhìn kỳ trận, bảo Tiêu Viêm rằng đây là trận pháp hộ tộc do thủy tổ đấu đế sáng chế, có lưu lại một tia tàn hồn của người nên hy vọng sẽ ngăn chặn được hồn tộc. Chứng kiến đại trận bộc phát uy thế, Hồn Hư Tử ngoài mặt cười cười nhưng trong lòng vô cùng e ngại. Y lập tức quay người, cung kính cúi đầu hướng về phía mây đen gầm lớn. Hư Vô đại nhân, đại trận này có lẽ phải cần người ra tay thì mới có thể phá giải được. Ngay sau lời gọi, mảng hắc viêm ngập trời phía sau Y đột nhiên nhúc nhích, liên kết lại rồi ngưng tụ thành một thân ảnh khổng lồ như ma thần lơ lửng bước ra. Toàn thân gã bao phủ bởi hắc viêm và những ký hiệu đen kịt, hai con ngươi sâu hoắm như hắc động tỏa ra lực lượng thôn phệ cổ xưa quỷ dị, đó chính là Hư Vô Thôn Viêm. Và liệu rằng tiếp theo, cuộc chiến kinh điển giữa hồn tộc và dược tộc sẽ diễn ra kinh khủng thế nào? Theo dõi tiếp tập 208 tại kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.